Xin chào mọi người đã trở lại với kênh Dương R Kudo. Thank you for traveling. Dương đã đến Đến Bangkok. Đây là video tổng hợp và tóm tắt chuyến đi 3 ngày 2 đêm lần này của Dương. Và tất nhiên như mọi chuyến đi nước ngoài khác trên kênh của mình, chuyến đi này sẽ xoay quanh việc đi xem các cái triển lãm nghệ thuật và trải nghiệm một chút về văn hóa địa phương. Bangkok luôn luôn khiến Dương cảm thấy thích thú và thành phố này vẫn là một lựa chọn dễ dàng mỗi khi Dương lên cơn thèm đi du lịch nước ngoài. Nếu các bạn có cùng sở thích với Dương, xin mời các bạn cùng theo dõi chuyến đi này nhé. Đáng lẽ ra năm nay thì Dương không có định đi du lịch nước ngoài đâu. Tại năm nay làm ăn hơi khó so với năm trước. Mà Dương thì đang muốn để dành tiền đi một cái xứ sở mới như là Đài Loan hay Hồng Kông gì đó. Rồi đáng lẽ ra là có đi Bangkok, Dương cũng không có đi cái tháng 10 này đâu. Dương thích đi tháng 12, tháng 1 cho nó mát đó mọi người. Vậy đó, nhưng mà tại vì Dương có cái điểm travel credit của hãng bay, mà nếu không xài trong đợt này thì sẽ bị hết hạn. Và thế là Dương phải lên nhanh một cái plan đi du lịch ngắn ngày. Đây là lần thứ 5 Dương đi Thái Lan rồi. Lần đầu đi Thái cũng là lần đầu tiên xuất ngoại trong đời luôn, đó là năm 2009. Sau đó là vào các năm 2017, 2019 thì Dương đi cùng bạn bè. Lần đáng nhớ nhất chính là năm 2020 là Dương đi dự đám cưới của anh bạn bên Thái. Thấy tình hình Covid căng thẳng quá, Dương đành đi đúng một ngày một đêm là về rồi. Và mới đó cũng 5 năm rồi mới quay lại Thái nha. Đi Bangkok nhiều rồi nên Dương có cảm giác chill chill, không có căng thẳng như là khi đi Úc, Hàn hay là châu Âu. Lên plan không cần quá kỹ, tinh thần là go with the flow, tới đâu hay tới đó. Bây giờ Dương đã đến Bangkok. Ngày đầu tiên là Dương chỉ có buổi chiều và buổi tối thôi. Thì buổi chiều ban đầu là Dương định đi 2 điểm, nhưng mà do đến khách sạn là cũng trễ là cũng 3 giờ, mà mấy cái điểm Dương định đi nó đều đóng cửa khoảng 5-6 giờ. Do đó bây giờ rút lại còn một điểm thôi, và một điểm lại rất là gần chỗ Dương ở, đó là BACC. Bangkok tất nhiên là có rất là nhiều điểm đến về Curu Gallery, bảo tàng, nhưng mà tại vì chuyến đi của mình thì ngày đầu đến rồi mình sẽ hơi mệt, cho nên là mình sẽ ưu tiên đi cái gì mà nhanh và gần nhất thôi. Thì chỗ mình ở là ngay trạm Ratchathani, thành ra là cái điểm nào ngay trung tâm thì mình đi trước. Trong cái plan của mình ban đầu là hôm nay điểm đầu tiên mình đi là Chuyến House, là một cái chỗ nhà cổ kiểu Thái. Bây giờ thì bỏ điểm đó rồi, thì cái plan B là chỉ đi BACC. Rồi sau đó thì xong BACC rồi thì cũng hơi trễ rồi, thì sẽ lượn qua mấy cái mall lâu đời của Bangkok, Siam Paragon, Siam Discovery này nọ. Đây ngay trước mặt là Discovery. Đó, Siam Discovery. Cái plan B mình bổ sung thêm một cái là tối mình có thể vào trong Siam Paragon, mình có thể tìm các nhà sách Kinokunia. Thì cái nhà sách này rất là lớn và nổi tiếng rồi ngay khu trung tâm. Thì hồi xưa lần đầu mình đến Bangkok là mình vào nhà sách đó mình đã bị wow, mà hồi xưa thì không có làm vlog, nên là lần này trở lại nhất định cũng sẽ cố gắng thăm nhà sách đó một miếng. Nói chung là ở ngay khu trung tâm thì cũng nhiều lựa chọn. Cái plan của mình có thể rất là linh hoạt, không đi chỗ này cũng đi chỗ kia, tại vì thứ nó cũng gần nhau. Siam Discovery. Tới BACC rồi đó các bạn, là tòa nhà này. Hồi xưa mình ở trên cái khu đó lần đầu đến là mình bị wow luôn, tại sao lại có một cái khu là cao tầng mà là nơi sinh hoạt cộng đồng thú vị như vậy. Còn bây giờ mình đi dưới đất, đây là BACC. Có vẻ như là đang có cái triển lãm gì đó hay ho. Do not return to your body, I am dead and I am a ghost. Wow, mình hơi bất ngờ nha. Vừa mới bước chân vô từ ngoài là gặp ngay cái triển lãm UOB Painting of the Year tại Thái Lan. Mắc cười ghê, triển lãm cũng đang diễn ra Việt Nam thì mình chưa có dịp đi xem, rồi cốt cuộc đi xem bên Thái. UOB Painting of the Year là một giải thưởng hàng năm về nghệ thuật do ngân hàng UOB tổ chức. Giải thưởng này thì đã có từ năm 1982 và có thể coi là một trong những cái cuộc thi nghệ thuật lâu đời và uy tín nhất ở Đông Nam Á.
Cuộc thi này thì hiện đã có mặt tại Singapore, Indonesia, Malaysia, Thái Lan và Việt Nam. Theo mình biết thì sau khi các cái tác phẩm chiến thắng ở mỗi đất nước thì sẽ có thêm một cái vòng thi nữa dành cho nguyên khu vực Đông Nam Á. Ở đây thì BACC đang trưng bày các tác phẩm được vào chung kết và có giải ở Thái Lan thôi nha mọi người. Mình chưa bao giờ đi xem các triển lãm tác phẩm thắng giải ở Việt Nam hết á. Tự dưng nay là hữu duyên đi xem ở BACC này. Nhìn sơ qua chưa cần đọc chú thích thì mình cũng cảm thấy thích vài tác phẩm rồi. Tuy trong thời gian ngắn tham quan mình chưa có cảm nhận được tác phẩm nào có câu chuyện và chiều sâu đồng điệu với mình, nhưng mà phải công nhận về kỹ thuật và độ chi tiết thì mình thấy có nhiều cái đáng học hỏi. Video này thì mình sẽ chia sẻ toàn bộ chuyến đi. Nội dung khá dài nên từng triển lãm mình chỉ quay lướt qua thôi nha. Mình sẽ làm riêng từng video cho từng triển lãm sau. Và tất nhiên trong những cái video đó mình sẽ quay rất là kỹ chi tiết tranh cho các bạn xem. Bạn nào có theo dõi kênh của mình thì cũng biết cách mình quay vlog triển lãm rồi ha. Triển lãm UOB Painting thì nằm ngay sảnh đón, còn đi lên lầu thì sẽ có nhiều cái triển lãm nho nhỏ khác dọc theo hành lang tròn của tòa nhà. Ngoài mấy cái triển lãm đó ra thì sẽ là các shop bán đồ mỹ thuật, đồ lưu niệm, dịch vụ in nghệ thuật, cửa hàng sách, một số gallery nhỏ và cả quán cà phê nữa. Nhìn chung khu vực này sau bao nhiêu năm thì cũng không thay đổi mấy. Khi mà xem các cái triển lãm nhỏ này thì mình thấy tòa nhà BACC này là một nơi rất là hay. Nó cung cấp không gian và cơ hội triển lãm cho cả những cái hội nhóm, những tổ chức nhỏ, các câu lạc bộ hay những cộng đồng sở thích. Vị trí của tòa nhà thì ngay tại khu trung tâm và kế bên trạm tàu điện, rất là tiện lợi cho cả người dân thành phố lẫn khách du lịch. Đây đúng là một cái lựa chọn hàng đầu cho những ai du lịch đến Bangkok và ít nhiều quan tâm đến hoạt động triển lãm nghệ thuật nơi đây. Từ tầng 5 đến tầng 9 là khu vực dành cho các triển lãm quan trọng. Không gian trên đây được tách riêng ra vì đôi khi sẽ có các cái triển lãm bán vé. Khu vực này thì họ không có cho mang tripod, selfie stick, túi xách và các cái đồ lỉnh kỉnh vào. Mình chỉ được cầm điện thoại và đeo túi nhỏ nhỏ vào thôi. Một số triển lãm còn không cho quay video mà chỉ được chụp hình. Nói thiệt thì cái vụ cấm quay video tất nhiên là quy định ở đâu mình phải theo đó, chứ nhiều lúc mình thấy nó cũng chưa có hợp lý lắm. Đợt này mình đến thì có hai cái triển lãm mình thấy đáng chú ý là Constellation of Complicity và Human. Cả hai triển lãm này đều là triển lãm nhóm quy tụ nhiều tác giả đến từ nhiều nơi khác nhau trên thế giới. Nếu như Constellation of Complicity mang đến sự nhạy cảm về địa chính trị từ các vùng đất như Myanmar, Nga, Iran, Syria với nhiều thông điệp, chất liệu và phong cách nghệ thuật khác nhau, thì Human là một triển lãm nhiếp ảnh các tác phẩm từ giải thưởng Prix, một giải nhiếp ảnh quốc tế danh giá. Các tác phẩm trưng bày ở đây cho thấy tình yêu con người có thể được thể hiện sâu sắc bằng những cái chủ đề nhiếp ảnh khác nhau. Mình thích triển lãm này đến mức mà sáng ngày cuối của chuyến đi mình đã quay lại đây chỉ để xem nó thêm một lần nữa. I love this one. Yeah, kind of. Sau khi mà xem hết các cái trưng bày triển lãm lớn nhỏ ở đây thì mình cảm thấy thật là mãn nguyện các bạn à. Ngày đầu tiên như vậy là xem cũng đã mắt rồi. BACC đúng là chưa bao giờ làm mình thất vọng. Như vậy là vừa rồi Dương mới tham quan xong BACC, quả là không thất vọng. Sau bao nhiêu năm trở lại, thậm chí có phần là bây giờ mình trở lại mình coi mình có nhiều điều biết hơn, nhiều kiến thức hơn, mình thấy còn thích hơn hồi xưa. Bây giờ thì mình sẽ làm một chuyện rất là đặc trưng khi du lịch Bangkok, đó là đi dạo mấy cái shopping mall. Mấy cái mall ở Siam này thì rất là cám dỗ nha các bạn. Hồi xưa mỗi lần mình vào là đi đến quên thời gian luôn á, đi hết mall này liên tục đến mall khác vì tụi nó thông với nhau á. Đi xong mình muốn rụng hai cái cẳng luôn. Cho nên á là lần này mình đi nhanh lướt qua thôi, coi là sau bao năm có gì khác không. Và thực ra thì mình cũng có một cái điểm đến cụ thể ở trong đầu, đó là nhà sách Kinokunia ở trong Siam Paragon. Đó, thấy chưa? Nói là không có ghé hàng quán gì đâu mà đi ngang cái store của Gentle Monster cũng lượn vô vòng. Đợt này ở Gentle Monster làm store thật sự hay quá. Mà cái store ở Siam Paragon không biết sao làm nhỏ xíu xem không có đã gì hết á. Trong khi mình xem trên mạng thì thấy ở Seoul họ làm bự quá trời luôn. Đây mình đã tới nhà sách Kinokunia, nhà sách ở trên tầng 3 của Siam Paragon. Đi từ chỗ trạm Siam tới đây thì cũng một đoạn khá xa đó nha. Kinokunia là chuỗi nhà sách quốc tế xuất xứ từ Nhật Bản. Họ đã có hơn 4 chi nhánh trên toàn thế giới. Riêng ở Đông Nam Á thì họ đã có ở Singapore, Malaysia, Indo, Philippines, Thái Lan và Cambodia. Chi nhánh ở Siam Paragon này thì được mở từ năm 2005 và vào cuối năm 2023 thì họ có làm một cái tái khai trương khá là lớn. Thả vô đây thì bạn sẽ thấy một biển trời các loại sách và có đủ loại ngôn ngữ như Anh, Hoa, Thái và Nhật. Mình thì không có mê mua quần áo nha, mà mấy lần trước vô đây kiểu gì mình cũng sẽ sắm ít nhất một cuốn. Có đợt mình còn mua một mớ rồi về Việt Nam bán lại cho bạn bè. Ai mà thích sách, sách design của nước ngoài thì vô đây các bạn sẽ bị choáng ngợp thôi các bạn ơi.
Nhà sách này thì mở cửa tới 10 giờ tối lận, và chỉ cách chỗ mình ở có một trạm tàu điện thôi. Cho nên mấy buổi tối ở đây không đi đâu chơi thì một là mình ngồi ôm laptop ở khách sạn, hai là mình vào đây giết thời gian đó các bạn. Thank you. Như vậy là mình vừa kết thúc ngày đầu tiên ở Bangkok. Dành cho bạn nào mới biết đến kênh của mình, xin phép được giới thiệu thêm một chút nha. Công việc chính của mình là một photographer. Instagram về nhiếp ảnh của mình là Dương Kudo. Bên cạnh đó mình cũng có vẽ tranh và thường post lên Instagram tại Nojasmi. Kênh YouTube Dương Kudo này của mình thường chia sẻ nội dung về các triển lãm nghệ thuật, review sách artbook và thỉnh thoảng là video quá trình sáng tạo của cá nhân mình. Rất mong các bạn yêu thích nghệ thuật sẽ ủng hộ và chia sẻ kênh của mình để kênh được phát triển hơn nhé. Xin cảm ơn rất nhiều. Hôm nay là ngày thứ 2 của chuyến đi và sáng nay là sáng thứ 7 ở Bangkok. Sáng mình dậy tắm rửa ăn sáng xong vẫn còn quá sớm để mà đi tham quan này nọ. Cho nên là mình tranh thủ đi bộ qua khu Pratunam ở bên kia đường để mua giùm đứa bạn mấy cái phụ kiện làm đẹp. Sau đó thì mình bắt xe ôm đi về phía tây của thành phố để đến điểm tham quan đầu tiên. Ở khu phía tây này thì mình thấy chưa có tiện đi bằng BTS, cho nên thôi là bắt xe ôm đi cho lẹ, chứ nếu không mình sẽ phải đi bộ rất là nhiều. Sáng nay thì mình sẽ đến một cái gallery của Đại học Silkpakorn, gọi là Central Silkpakorn University. Anh Grabby anh chở mình đến đây để anh thả mình xuống, kêu mình tự đi bộ vô, chắc khoảng 200-300 mét gì đó. Cái dãy tường màu trắng này là tường ngoài của Central Silkpakorn University rồi đó. Cổng vào màu trắng nhìn rất là truyền thống và cũng rất là thanh lịch. Mình nhìn thấy nó uy nghiêm á, cái tự nhiên cái rén, không biết có vô tự do được không. Thành ra là phải hỏi anh bảo vệ một tiếng rồi mới dám vô á. Cái trung tâm nghệ thuật Đại học Silkpakorn này thì nằm trong dinh Wat Phra, là một cái di sản kiến trúc của Bangkok. Đại học Silkpakorn cũng là một trong những trường hàng đầu của Thái Lan. Trung tâm này thì có chức năng là hỗ trợ và phát triển cho giáo dục nghệ thuật và nghệ thuật đương đại của Thái. Hôm nay mình đến đây thì đang có triển lãm của giải thưởng sáng tạo Silpa Pibrasri lần thứ 24. Các cái tác phẩm ở đây được trưng bày thì là kết quả làm việc sau 1 năm của các nghệ sĩ và đã được tuyển chọn gắt gao từ các giám khảo. Sau khi tham quan thì mình thấy có 2 tác phẩm ở đây khiến mình cảm thấy thực sự ấn tượng. Nhưng mà bên cạnh đó thì cái việc tham quan kiến trúc của tòa nhà cũng khiến mình rất là thích thú. Đây là một công trình cổ được Hoàng gia Thái xây dựng từ thế kỷ 18, sau đó đã được bán cho chính phủ và đến thế kỷ 20 thì nó trở thành học xá đầu tiên của Đại học Silkpakorn. Mình phải nói thêm là các bạn sinh viên ở đây rất là nhiệt tình với khách tham quan nha. Mặc dù đây không phải là nơi bán vé, nói chung mình rất có thiện cảm với nơi này. Như mình đã nói thì trong video tổng hợp này mình chỉ quay lướt qua các tác phẩm thôi ha. Mình sẽ cố gắng sớm làm video riêng cho từng triển lãm. Trên kênh của mình thì các video triển lãm này mình chỉ làm dạng quiet vlog, là mình chỉ quay các trải nghiệm tham quan của mình và chi tiết của tác phẩm mà thôi, chứ không có nói nhiều như video này đâu. Điểm tiếp theo của sáng hôm nay là một gallery tình cờ mình tìm thấy trên Google Maps. Do mình muốn hôm nay đi các gallery ở khu Bangkok là phía tây của thành phố. Sau đó thì mình tìm hiểu trên mạng sơ sơ, thấy chỗ này cũng hay quá, thế là chốt luôn. Đây, cái này các bạn đang thấy là lối vào của gallery ATT19. Xanh mát ấn tượng ha. Sau khi mà bị hấp hồn bởi cái lối vào xanh mát này thì mình tiếp tục bị ấn tượng với 2 cái cửa gỗ tếch được vẽ tay phác họa 2 vị thần Trung Hoa. Cái tòa nhà này thì được phát triển từ một ngôi trường cổ của người Hoa và sau này thì được tu bổ lại cho mục đích sử dụng đương đại. Cái gia đình mà sở hữu công trình này thì đã có một cái sự yêu mến và đóng góp từ rất là lâu trong việc bảo tồn các di sản văn hóa nghệ thuật.
Ở đây toàn bộ không gian tầng trệt trưng bày rất là nhiều đồ cổ và các vật phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống. Mình thấy khá nhiều vật phẩm có xuất xứ là Trung Hoa và Nhật Bản. Những ai mà mê cái sự tinh xảo vào đây sẽ thích rất là nhiều món. Trong khi đó, ở tầng trên là một gallery đương đại với các không gian đóng mở đang xen nhau rất là thú vị. Hôm nay mình đến thì đang có triển lãm Moves of Life của nghệ sĩ Tima Rusaic. Triển lãm này mình thấy trưng bày một lượng lớn các cái tác phẩm từ tranh, gốm sứ, điêu khắc, in kỹ thuật số cho đến cả trang phục. Không gian trưng bày ở đây tạo một cái cảm giác rất là dễ chịu, tự nhiên, khác với những cái không gian gallery hình hộp kính bưng và mở máy lạnh. Mình xem triển lãm xong thì vẫn thích nán lại đi lòng vòng ngắm nghía kiến trúc của công trình này. Kế bên ATT19 là Lake Gallery Art, cũng là cùng chủ sở hữu luôn á. Bên Lake Gallery thì không có mở cửa sẵn mà phải liên hệ người ra mở, cho nên là mình cũng chỉ đứng ngoài ngắm nghía một xíu thôi cũng thấy đủ rồi. Tóm lại, nếu mà bạn định đi khám phá một cái khu vực mà có nhiều art gallery thì mình đề xuất đưa hai gallery này vào danh sách điểm tham quan nha. Ngoài ra, xung quanh hai gallery này còn có những cái gallery khác cũng thú vị lắm đó. Các bạn theo dõi tiếp video này sẽ thấy. Từ ATT19 đi bộ khoảng hơn 100m là tới Warehouse 30 rồi. Cái chỗ này ai mà thích art và thích shopping là không có thể bỏ qua đâu. Warehouse 30 là một tổ hợp không gian nghệ thuật và dịch vụ về phong cách sống, được tổ chức trong một nhà kho cũ được tân trang lại. Cái khu nhà kho gỗ này thì có từ thời Thế chiến thứ hai, được sử dụng bởi quân đội Nhật, rồi bị bỏ hoang một thời gian. Sau đó đã được cải tạo lại và họ đã mở cửa vào năm 2017. Ở đây ngoài quán xá nhà hàng ra thì đương nhiên có art gallery và các studio thiết kế. Ai mà thích shopping mấy cái đồ sưu tập, trang trí nhà cửa hay là đồ vintage thì đến đây nhớ mang nhiều tiền nha. Warehouse 30 cũng là một địa điểm check-in chụp hình sống ảo ok lắm đó. Tại lúc mình đến là buổi trưa nắng nóng nên mới vắng thôi. Mình có tìm hiểu sơ sơ trước trên mạng nên đến đây là mình chỉ lướt qua khu tầng trệt, sau đó lên lầu, bởi vì cái nơi chính mình muốn đến là Curu Gallery. Khi mình đến Curu Gallery thì đang có một cái triển lãm là Jumbo Bangkok thực hiện bởi nhóm Better Code. Jumbo là một cái chuỗi sự kiện showcase các sản phẩm và tác phẩm từ các nhà thiết kế và thương hiệu địa phương, kết hợp với một số thương hiệu quốc tế do Jumbo Tokyo tổ chức. Các art show do Jumbo thực hiện đã có mặt tại Tokyo, Paris, Seoul và nay là Bangkok. Mình thì thấy các tác phẩm trưng bày ở show này rất là đương đại, tươi tắn và dễ tiếp cận với thị hiếu của công chúng trẻ. Mình chỉ không rành là giá tiền có ghi ở mỗi tác phẩm là mắc hay rẻ thôi. Như vậy, kế hoạch đi xem triển lãm sáng nay của mình đã thành công mỹ mãn. Mình cũng không có ngờ trước là một buổi sáng mà được xem từ những món đồ cổ và thủ công mỹ nghệ truyền thống cho đến các tác phẩm rất là đương đại và cũng rất là thương mại, đủ mọi hương vị nghệ thuật, thật là mãn nguyện. Sau khi đi xem triển lãm no mắt thì mình tới phần no bụng, bởi vì mình được vợ chồng anh bạn người Thái dẫn đi ăn, đi tham quan vài điểm check-in và tất nhiên là đi cà phê nữa. Điểm tiếp theo mình đi thì các bạn trẻ, các bạn thích phong cách vintage, thích thập niên 80 chắc cũng sẽ muốn ghé chơi đó. Mời các bạn đi tiếp cùng mình nha. Chỗ này trên Google Maps gọi là Corner House Bangkok, tạm dịch là tòa nhà ở góc đường. Tòa nhà này thì ở Bangkok và khá gần Talat Noi, khoảng 10 phút đi bộ à. Bên trong đây thì có các quán cà phê, không gian workshop và không gian triển lãm. Anh bạn mình thấy đi xem triển lãm nên dắt mình tới chỗ này, nhưng mà xui hôm nay cái chỗ Pavilion đóng cửa, thành ra là tụi mình xuống đây hòa vào không gian của giới trẻ ở một quán tên là Such a Small World. Chỗ này như là một câu lạc bộ giới trẻ phong cách retro thập niên 80 đó các bạn. Ở trong đây thì có cà phê, có trò chơi điện tử cho nhóm bạn, có bán đĩa vinyl và máy chơi đĩa, và có cả không gian biểu diễn nhạc live nữa. Như các bạn thấy đó, khách ở đây thì toàn là giới trẻ cỡ 20 mấy tuổi á. Mình cũng trẻ nên mình vô đây mình thấy hợp quá trời luôn. Rồi, nội dung ngày thứ hai của mình xin tạm khép tại đây nha. Tối nay là tối thứ bảy mình đi chơi, không có share lên vlog được. Các bạn hãy theo dõi xem ngày mai mình có đi đâu hay ho không nha. Như đã nói hồi đầu video, sáng ngày thứ ba mình có quay lại BACC từ lúc mở cửa, chỉ để xem lại cái triển lãm ảnh Human và quay thêm chút xíu footage, cũng như là tranh thủ ngắm lại lần nữa cho đã mắt. Mình cũng có xem nhanh một cái triển lãm nhỏ ở bên tầng dưới. Sau đó thì theo chân vợ chồng anh bạn đi food tour. Người mê food tour là vợ chồng bạn mình, chứ mình chủ yếu nghe nói đi một ngôi chợ truyền thống 100 tuổi là thấy ham. Đây là chợ Nang Loan nha các bạn. Chợ này được xây từ những năm đầu thế kỷ 20, là giờ hơn 120 tuổi rồi đó. Chợ nằm ở quận Dusit của Bangkok.
Theo bạn mình nói thì chợ này chủ yếu là dân địa phương đi và vợ chồng anh bạn mình thì hay ghé đây ăn đồ Thái truyền thống. Food tour bắt đầu từ đây, khi mà chị vợ anh bạn mình thì ghé hàng này ghé hàng kia mua đồ ăn vặt đem về nhà. Sau đó thì anh chị dắt mình đi ăn trưa ở 2 quán. Bạn mình nói là đi food tour phải đi ăn 2 quán, sau đó còn đi ăn tráng miệng nữa. Quán đầu mình ăn là đồ chiên xào, nhìn hơi dầu mỡ nhưng mà cũng ngon lắm. Quán sau mình vào là ăn mì tàu, cũng ngon, và tất nhiên là ăn xong thì mình no cành bụng. Và trong mấy cái quán này thì ngoài đồ ăn ra mình cũng thích ngắm nghía quán lắm, ngắm cái cách họ bài trí, trang trí quán như thế nào cũng thú vị lắm. Sau food tour thì tụi mình đi cà phê, rồi mình theo chân bạn mình đến thăm gia đình của họ. Mình cũng thấy được vài điều thú vị nhưng mà không tiện chia sẻ lên đây. Dù sao thì chuyến đi Thái ngắn ngày lần này của mình đến đây cũng đã tuyệt vời lắm rồi. Tuy nhiên, nếu bạn còn theo dõi video này đến đây thì vẫn còn một tác phẩm đẹp cuối cùng và rất quen thuộc với tất cả những ai du lịch đến Bangkok và có ghé sân bay Suvarnabhumi. Đây, trước mắt mình lúc này là tác phẩm điêu khắc Samudra Manthan, hay còn gọi là khuấy động biển sữa. Tác phẩm này thể hiện là một cảnh tượng trong truyền thuyết Hindu khi mà các thiên thần và ác quỷ cùng khuấy động đại dương và sau đó sinh ra rất nhiều báu vật và điều kỳ diệu trong vũ trụ. Quan trọng nhất là sự bất tử. Vị thần mà các bạn thấy đứng ở giữa trên cao đang chỉ đạo mọi việc đó chính là thần Vishnu ha. Tác phẩm này được sắp đặt từ những ngày đầu khai trương sân bay Suvarnabhumi, tức là từ năm 2006. Một điều rất là thú vị để ngắm nhìn trước khi tạm biệt Bangkok và Thái Lan, đúng không các bạn? Khi mà mình ngồi dựng video này thì cũng hay tin là vợ chồng anh bạn mình đã đón đứa con đầu lòng. Cảm ơn Tuấn và Sái đã dành nhiều thời gian dẫn mình đi chơi ở Bangkok, và cảm ơn các bạn rất nhiều đã theo dõi video này đến đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến đi khác.